thưa toàn thể quý vị và các bạn. Hiện tại tôi đang trực tiếp ghi hình cho quý vị và các bạn tại sân triển lãm cây cảnh Vĩnh Thuận tối ngày 29 tháng 4. Đó thì ngày mai là câu lạc bộ chúng tôi sẽ khai mạc triển lãm cây cảnh vào lúc 10 giờ. Thì buổi tối ngày hôm nay là có một màn bắn pháo hoa từ lúc 8 giờ 30. Đó, hiện tại là người dân tất cả các địa phương, các làng nghề đang đổ về triển lãm cây cảnh rất là đông. Đấy, quý vị và các bạn có thể thấy là một biển người. Đó, đây là trên mặt đê trung ương khu vực Thái Bình, một biển người các bạn ạ. Ở bên trong là sân triển lãm thì quý vị các bạn thấy là dòng người ngùn ngụt đổ về rất là đông. Rất là đông. Có một cái cuộc triển lãm. Ngày đại lễ 30 tháng 4 và kỷ niệm ngày alo.
sau khi kết thúc màn bắn pháo hoa thì cái sân triển lãm của Bách Thuận các bạn nhìn có thể thấy là hôm qua tôi đã nói với các bạn là tầm khoảng 5.000 người, thì hôm nay có lẽ là nó phải 10.000 người chứ không phải là 5.000 người các bạn ạ. Đó, 10.000 người chứ không phải là 5.000 người. Anh Dũng như thế nào? Quá ấn tượng không anh? Ok anh. Đó, biển người. Đó, một triển lãm lịch sử của Thái Bình. Đó. Anh em ở tất cả mọi nơi từ trong Huế, Đà Nẵng ra rất là đông. Rồi, vận động chân chính. Hôm qua thì tôi cũng lỡ lời nói với quý vị và các bạn là ngày hôm nay tại sân triển lãm Bách Thuận nó có khả năng được đến 5.000 người, nhưng mà thực tế thì ngày hôm nay là lượng người đổ về đây thì chắc là phải 10.000, trên 10.000 người chứ không thể là 5.000 người được. Đó. Tất cả các ngóc ngách của triển lãm đều đông thế này mà. Chỉ có ở Bách Thuận, không ở đâu có ngoài Bách Thuận. Cái cây kia phải đỉnh đấy. Đây, có những cái tác phẩm đẹp mà tham gia triển lãm Bách Thuận này thì cũng rất là xứng đáng, rất xứng đáng luôn. Cái này nhìn Một thôi.